khi mà tất cả chúng ta trước khi làm một cái điều gì thì chúng ta phải tính cái hậu quả của nó trước đi. Nếu tôi làm việc này thì cái kết quả tôi nhận được là gì? Nếu tôi làm việc này thì hậu quả tôi nhận lại là gì? Nếu tôi không làm việc này thì tôi mất gì? Tất cả những cái việc đấy mình cần phải tính toán trước. Còn khi đã làm rồi thì đừng có kêu. Bởi vì trong cuộc đời này không ai bấm chuột thay mình cả. Anh em ạ, không ai bấm chuột thay mình hết. Mà chỉ có mình và cái tay này của mình bấm vào đây thôi. Nó không phải là vợ, nó cũng không phải là chồng, nó cũng không phải là con, không phải là ai hết, mà là chính mình. Cho nên là gì? Mình đã làm là mình phải có trách nhiệm với điều mình làm. Đừng bảo là vì A, vì B, vì C, vì D, vì X, Y, Z mà làm do tôi ra như vậy. Chẳng vì ai hết, vì mình. Khi nào mà bạn hiểu được điều như vậy, bạn phải có trách nhiệm với tất cả những việc làm như vậy, thì cuộc sống mới trở nên nó vui tươi. Còn đến lúc nào vẫn tại thằng hàng xóm, tại con vợ, tại thằng chồng, tại mấy cái đứa con, thì lúc đấy là mình, đến bản thân mình vẫn còn chưa yêu được mình mà, thì làm sao tiền nó yêu được mình. Đấy. Đến bản thân mình còn đang chưa yêu được mình, lại cứ bắt tiền nó yêu mình, nghe nó ngược đời nhỉ. Đúng không ạ? Bởi vì ở trong cuộc đời chúng ta đâu chỉ có tài chính là thua lỗ đâu anh em. Cho nên là mình phải tự mình ra quyết định và tự mình chọn cái cách để mình hành động. Mình phải quyết định thôi, chả ai quyết định thay được mình hết. Thế vậy là gì? Là nếu như mà mình không có những cái quyết định như vậy tại cái thời khắc đấy, thì lúc đấy nó sẽ có rất nhiều thứ xấu hơn, tồi tệ hơn nó xảy ra. Cho nên là hoạt động cắt lỗ là hoạt động chủ động. Anh em ghi xuống nhé. Hoạt động cắt lỗ là hoạt động chủ động. Chứ không mình cứ níu cái tư duy của mình, níu cái suy nghĩ của mình vào trong một cái thương vụ đấy, làm cho mình không suy nghĩ được ra cái tình huống khác, thì nó sẽ rất là rủi ro. Đúng không ạ? Và rủi ro lớn nhất là mất tất. Hoặc là mất cả cái con người này, hoặc là mất tất những cái gì mình có. Và lúc đấy phải làm lại. Nếu như mà mất hết ở độ tuổi 25, 26 thì chuyện bình thường, chả làm sao hết. Dưới 30 bình thường. Nhưng nếu như bạn mất cái điều đấy diễn ra từ 30 đến 35 thì đó là bắt đầu khó khăn hơn rồi. Và đặc biệt những anh chị nào ở đây là ngoài 40 tuổi, ngoài 45 tuổi trở ra mà lại bị mất hết, bắt đầu lại từ đầu thì gần như không thể. Rất vất vả. Đúng không ạ? Đấy. Bởi vì là những cái đoạn trước đó là mình đã phải mất rất là nhiều công để mình có được. Mà đến bây giờ mình không cắt lỗ chủ động, mà để cho nó thả thuyền trôi sông. Thả thuyền trôi sông. Giống như là nhảy vào bán ngược nhưng lại không đặt cắt lỗ. Ở tại cái lúc đấy thì chẳng có cách nào cứu được cả. Chỉ có lúc đấy mà khi chúng ta đi qua nó rồi thì chúng ta mới nhìn ra được lý do tại sao mình lại hành động ngớ ngẩn đến vậy. Đúng không anh em? Đấy. Cho nên sau đó mình bình tĩnh trở lại thì mình mới thấy rằng những cái này là những cái thứ là mình cần phải làm, điều chỉnh lại. Chứ còn nếu như mình không chủ động thì là thị trường tài chính hay ngoài đời này làm sao mình biết trước được điều gì xảy ra? Chịu không thể biết trước được. Đúng không ạ? Làm sao biết được? Đúng không? Cho nên là mình chỉ có thể chủ động để mình làm được điều tốt nhất đối với chính mình thôi. Thì cắt lỗ chủ động đó là cái hoạt động mà chúng ta cần phải làm. Cái đó là cái bình thường thôi. Khi mà chúng ta trong quá trình làm ấy, mà chúng ta không có cái kiến thức nhất định, không có tính toán được những cái toan tính, không có kế hoạch, thì chúng ta sẽ rơi vào trạng thái đấy là chuyện bình thường. Cho dù bạn đầu tư cổ phiếu hay bạn đầu tư forex hay bạn đầu tư vàng hay bạn đầu tư bất kể một cái gì đấy mà các bạn không làm cái hoạt động gọi là cắt lỗ chủ động thì mọi thứ nó sẽ đến với chúng ta, nó sẽ rất là mệt.